Thank you, Prime Minister, for your gracious hospitality and for your warm remarks. Xin cảm ơn Ngài Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chính phủ Việt Nam đã dành cho chúng tôi sự đón tiếp rất nồng hậu, cũng như là xin cảm ơn những lời nói tốt đẹp của Thủ tướng. I'm very glad to be back here in Vietnam after more than 3 years in order to take our relationship another step forward and to review the progress which we have made under our strategic partnership. Tôi rất vui mừng khi được quay trở lại Việt Nam sau 3 năm và tôi cũng mong muốn rằng chuyến thăm của tôi lần này sẽ tạo một cái bước tiến lớn để thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước Singapore và Việt Nam phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới. Our economic ties are strong, and as you can see from the MOUs which we signed this morning, we are doing more in order to take them forward. Có thể nói là quan hệ hợp tác về kinh tế giữa hai nước chúng ta rất là mạnh mẽ, và điều đó đã thể hiện thông qua việc sáng nay thì chúng ta vừa mới chứng kiến việc ký kết 6 văn kiện hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực kinh tế. Singapore is Vietnam's top foreign investor, and in this year, in 2017 so far, and we hope to have more investment projects in Vietnam. So there were MOUs this morning signed covering the development of the Dung Quat Power Plant in Quang Ngai Province by Sembcorp in conjunction with VSIP 5. We are exploring developing an innovation park in Da Nang, aligned with Vietnam's economic plan to promote higher value-added economic activities. That's also by Sembcorp. And we are looking at the possibility of developing an 8th VSIP in Quang Ngai Province. Có thể nói là Singapore hiện nay đang là nhà đầu tư lớn thứ 3 tại Việt Nam, và trong năm 2016 và trong năm 2017 thì chúng tôi vẫn tiếp tục đứng ở top 4 nhà đầu tư nước ngoài hàng đầu ở Việt Nam. Và ngày hôm nay thì chúng ta cũng đã chứng kiến lễ ký kết 6 văn kiện hợp tác rất là quan trọng trong lĩnh vực kinh tế giữa hai nước. Mà trong đó thì tôi cũng xin được nêu ra một số cái văn kiện hợp tác rất là tiêu biểu, đó là việc xây dựng cái khu công nghiệp Việt Nam Singapore ở tỉnh Quảng Ngãi, dự án về nhà máy điện Dung Quất, dự án về việc xây dựng công viên phần mềm ở thành phố Đà Nẵng, việc cấp phép cho ngân hàng UOB, và đặc biệt là hai nước cũng đã cam kết sẽ tiếp tục hợp tác để xây dựng khu công nghiệp Việt Nam Singapore thứ 8 ở tỉnh Quảng Trị. Also, I'm very happy that the State Bank of Vietnam has granted in principle approval for UOB to set up a foreign-owned subsidiary bank by June this year, because enhancing Singaporean banks' access to Vietnam's financial markets will further promote investment flows and benefit both countries. Và đặc biệt là chúng tôi rất là vui mừng trước việc là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đã chấp thuận về mặt nguyên tắc sẽ cấp phép cho ngân hàng UOB của Singapore được thành lập ngân hàng 100% vốn nước ngoài ở Việt Nam. Và đây là một cái bước tiến rất là lớn của chính phủ Việt Nam, đã tạo thuận lợi cho các ngân hàng Singapore có thể tiếp cận vào thị trường tài chính, thị trường dịch vụ tài chính của Việt Nam, cũng như là cải thiện hơn nữa các cái dịch vụ tài chính của mình ở Việt Nam. With more intensive business links and with more tourism between both sides, travel between Vietnam and Singapore has increased substantially. Ngoài ra, chúng tôi cũng nhấn mạnh vào việc hợp tác giữa hai nước trong việc thúc đẩy hơn nữa những sự kết nối cũng như là giao lưu về mặt kinh doanh giữa doanh nghiệp của hai nước, bằng việc là chính phủ hai nước sẽ quyết tâm để tạo thuận lợi cho sự đi lại của các doanh nghiệp cũng như là người dân của hai nước. Our flights in both directions are full, and I think if we can have more flights, we will be able to have more connectivity, more economic opportunities, and more investments and trade. Hiện nay thì về kết nối hàng không thì có thể nói là tất cả các cái chuyến bay giữa Singapore và Việt Nam thì đã được tận dụng hết công suất, và chúng ta có cái nhu cầu để mở rộng thêm nhiều cái tuyến đường bay mới và mở rộng thêm nhiều chuyến bay mới để có thể thúc đẩy hơn nữa cái kết nối giữa hai nước. Và chúng tôi hy vọng rằng là với việc mở rộng thêm các cái đường bay mới cũng như mở rộng thêm kết nối về dịch vụ hàng không thì chúng ta có thể thúc đẩy hơn cái thương mại cũng như là hợp tác kinh tế giữa hai nước. So I'm very happy that the Prime Minister and I have agreed that we should further discuss the liberalization of bilateral air services with a view to enhancing the connectivity between Singapore and Vietnam.
Và chính vì vậy mà tôi cũng rất là vui mừng rằng là trong cái cuộc hội đàm thì chúng tôi cũng đã thảo luận về hợp tác giữa hai nước trong tương lai trong lĩnh vực kết nối hàng không. Và tôi cũng rất là vui mừng khi ngài Thủ tướng cũng như là các thành viên chính phủ Việt Nam thì cũng đã nói rằng sẽ tiếp tục hợp tác với Singapore để tiếp tục đàm phán về thương quyền 5 cũng như là cho phép việc tạo thuận lợi cho việc đi lại giữa công dân của hai nước. We also discussed regional and security issues, and in particular the South China Sea. Chúng tôi cũng đã thảo luận về tình hình khu vực cũng như là quốc tế và đặc biệt là tình hình ở Biển Đông. And I explained to the Prime Minister Singapore's position on this. As fellow ASEAN member states, we share an interest in a rules-based international order in resolving issues in accordance with international law, including the UN Convention on the Law of the Sea, on a united ASEAN that's relevant to our people and to our external partners, and also on freedom of navigation on an important artery of global commerce in the South China Sea. Về vấn đề Biển Đông thì tôi cũng đã giải thích với ngài Thủ tướng và các thành viên của chính phủ Việt Nam về quan điểm của Singapore vấn đề này. Nhưng nhìn chung về mặt nguyên tắc thì tất cả các nước thành viên trong ASEAN đều chia sẻ những lợi ích chung về việc thiết lập cái trật tự dựa trên luật pháp ở trong khu vực. Và bên cạnh đó thì tất cả các tranh chấp ở Biển Đông cần phải được giải quyết trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển 1982. Chúng tôi hy vọng rằng là tất cả các bên cũng sẽ hợp tác chặt chẽ với nhau để chúng ta có thể đảm bảo được các nguyên tắc là đảm bảo là quyền tự do đi lại cũng như là tự do hàng không ở Biển Đông cần phải được đảm bảo. So we agreed to continue to work together on the full and effective implementation of the DOC, the Declaration of Conduct on the South China Sea, and the expeditious conclusion of the Code of Conduct in the South China Sea. Và chúng tôi cũng đã nhất trí rằng tất cả các bên liên quan cần phải tiếp tục hợp tác chặt chẽ với nhau để thúc đẩy việc thực thi đầy đủ cũng như là hiệu quả DOC, cũng như là tham gia vào quá trình xây dựng DOC để có thể tiến tới COC để có thể tiến tới đạt được một bộ quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC trong thời gian tới. These are issues which are not just discussed bilaterally between Vietnam and Singapore, but also regionally amongst the regional countries. Vietnam is chairing APEC this year, Singapore is chairing ASEAN next year, so Singapore is very happy to support Vietnam in its chairmanship of APEC and looks forward to Vietnam's support next year when we are chairing ASEAN. Và đây là những vấn đề mà đã được thảo luận không chỉ ở trong khuôn khổ song phương giữa hai nước mà cũng là những vấn đề mà đã, đang và sẽ tiếp tục được thảo luận trong khuôn khổ của các diễn đàn khu vực cũng như là đa phương. Đặc biệt là trong năm 2017 thì Việt Nam sẽ đăng cai APEC và trong năm 2018 Singapore cũng sẽ đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN. Chúng tôi đã bày tỏ việc Singapore luôn luôn và sẵn sàng ủng hộ Việt Nam đăng cai thành công APEC và chúng tôi cũng mong muốn rằng Việt Nam cũng sẽ ủng hộ Singapore có thể hoàn thành cái vai trò chủ tịch ASEAN của mình trong năm 2018. So I look forward to visiting Vietnam again this year for APEC. It will be in Da Nang. And I look forward to welcoming Prime Minister Phuc to Singapore soon for a return visit. Và chính vì vậy mà tôi rất là mong muốn sẽ được quay trở lại Việt Nam vào cuối năm nay để tham dự hội nghị cấp cao APEC tại Đà Nẵng. Và nhân dịp này thì tôi cũng đã nhắc lại lời mời ngài Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, rất là mong sẽ được chào đón ngài Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ở Singapore để chúng tôi có thể đáp lại thịnh tình cũng như là sự đón tiếp rất là nồng hậu mà Thủ tướng và Chính phủ Việt Nam đã dành cho tôi và đoàn Singapore ngày hôm nay. Thank you very much. Xin cảm ơn.